Trước đây, đặc khu là một khái niệm tương đối xa lạ trong số những đơn vị hành chính của Việt Nam. Nhưng bây giờ toàn bộ Việt Nam có tới 13 đặc khu. Một vài nét cơ bản, đặc khu có diện tích lớn nhất hiện nay là đặc khu Vân Đồn thuộc tỉnh Quảng Ninh với diện tích hơn 583 km². Đặc khu có diện tích nhỏ nhất ngày nay đó là đặc khu Bạch Long Vĩ thuộc thành phố Hải Phòng với diện tích chưa đầy 2 km². Đặc khu có dân số đông nhất hiện nay là đặc khu Phú Quốc thuộc tỉnh An Giang với dân số hơn 150.000 người. Đặc khu có mật độ dân số cao nhất hiện nay là đặc khu Lý Sơn thuộc tỉnh Quảng Ngãi với mật độ dân số 2.465 người trên 1 km². Và đơn vị hành chính cấp tỉnh có nhiều đặc khu nhất hiện nay đó là tỉnh An Giang với 3 đặc khu: Phú Quốc, Thổ Châu và Kiên Hải. Hãy cùng đi đến từng đặc khu từ Bắc vào Nam. Một là đặc khu Vân Đồn. Vân Đồn là một đặc khu thuộc tỉnh Quảng Ninh nằm ở vùng biển phía đông của tỉnh, bên trong vịnh Bắc Bộ. Địa bàn gồm khoảng 600 hòn đảo lớn nhỏ thuộc hai quần đảo Cái Bầu và Vân Hải, với đảo lớn nhất là đảo Cái Bầu. Diện tích của toàn bộ đặc khu là hơn 583 km². Vân Đồn có lịch sử định cư từ rất sớm, với nhiều di chỉ khảo cổ xuất hiện từ thời kỳ Đồ Đá mới. Tên gọi Vân Đồn bắt nguồn từ núi Vân ở vùng Quan Lạn. Từ đầu thế kỷ thứ 12 dưới triều của vua Lý Anh Tông, vùng này được lập thành trang Vân Đồn, trở thành thương cảng quốc tế đầu tiên của Đại Việt, nơi giao thương sầm uất suốt các triều đại Lý, Trần, Lê. Đây cũng là chiến trường nổi tiếng trong cuộc kháng chiến chống Nguyên gắn liền với chiến thắng Vân Đồn vào năm 1288 của Trần Khánh Dư. Kinh tế Vân Đồn vẫn dựa vào biển là chủ yếu, đánh bắt, nuôi trồng thủy sản. Đất nông nghiệp ít và nghèo dinh dưỡng nên sản xuất lương thực không nhiều. Nhờ cảnh quan biển đẹp, khí hậu trong lành và hệ sinh thái đặc sắc, khu vực này đang được định hướng trở thành trung tâm du lịch sinh thái biển đảo, hàng không, dịch vụ cao cấp của Quảng Ninh. Vườn quốc gia Bái Tử Long là tài sản thiên nhiên nổi bật, bảo vệ hệ sinh thái rừng và biển quý hiếm. Hai là đặc khu Cô Tô cũng thuộc Quảng Ninh. Cô Tô có tên cổ là Tràng Sơn, tức núi Tràng. Cô Tô từ lâu đã là nơi trú ngụ của thuyền bè ngư dân vùng Đông Bắc, song chưa hình thành nơi định cư vì luôn bị những toán cướp biển Trung Quốc quấy phá. Cô Tô là một đặc khu nằm ngoài khơi vịnh Bắc Bộ với tổng cộng 71 hòn đảo lớn nhỏ, trong đó có 3 đảo quan trọng là Cô Tô Lớn, Thanh Lân và đảo Trần. Tổng diện tích tự nhiên của đặc khu vào khoảng gần 54 km² và dân số khoảng 7.000 người. Điểm mạnh của Cô Tô tất nhiên là du lịch. Đặc khu thứ ba là đặc khu Bạch Long Vĩ. Bạch Long Vĩ là một đảo, đồng thời là một đặc khu thuộc thành phố Hải Phòng. Đây là đảo xa bờ nhất trong vịnh Bắc Bộ, nằm ở khoảng giữa vịnh, cách Hòn Dấu của Hải Phòng 110 km, cách đảo Hạ Mai của Vân Đồn, Quảng Ninh 70 km và cách mũi Đại Giác trên đảo Hải Nam khoảng 130 km. Tên gọi Bạch Long Vĩ dịch ra có nghĩa là đuôi rồng trắng, gắn liền với truyền thuyết về rồng mẹ và rồng con xuống giúp người Việt chống giặc ngoại xâm. Sau chiến thắng thì nơi đuôi rồng quẫy nước được cho là tạo nên vùng đảo này. Tuy nhiên, truyền thuyết thực chất thuộc về bán đảo Bạch Long Vĩ ở Quảng Tây Trung Quốc khi bán đảo ấy bị Pháp cắt cho Trung Quốc. Tên gọi Bạch Long Vĩ được chuyển sang đặt cho đảo vô thủy, chính là đảo Bạch Long Vĩ ngày nay. Trong lịch sử, đảo từng không có cư dân vì không có nước ngọt, chỉ là nơi ngư dân trú bão. Sau năm 1920, khi phát hiện được mạch nước phía nam của đảo, người dân đã bắt đầu đến đây sinh sống. Thời Pháp thuộc, đảo được vua Bảo Đại cho lập đồn phòng thủ. Đặc khu thứ tư đó là đặc khu Cát Hải. Cát Hải thuộc thành phố Hải Phòng. Ngày nay thì du lịch là ngành kinh tế mạnh của Cát Hải, Vịnh Lan Hạ, vườn quốc gia Cát Bà và các bãi tắm ở đây. Nhờ hệ sinh thái rừng, biển đặc biệt phong phú, Cát Hải có vai trò quan trọng trong bảo tồn đa dạng sinh học của Việt Nam. Nhiều loài động thực vật quý hiếm như là vọc cát bà, san hô nhiều màu, rừng ngập mặn và thảm thực vật trên núi đá vôi đều được bảo vệ nghiêm ngặt trong vườn quốc gia Cát Bà. Đây là một nơi du lịch rất nổi tiếng của miền Bắc. Ngoài ra, nước mắm Cát Hải cũng là một đặc sản. 5 là đặc khu Cồn Cỏ. Đặc khu Cồn Cỏ thuộc tỉnh Quảng Trị, nằm cách Mũi Lay khoảng 27 km về phía đông ở trên Biển Đông. Đây là một đảo nhỏ có diện tích chỉ khoảng 2 km², hình dạng khá tròn và là một trong những đảo tiền tiêu quan trọng nhất của Việt Nam ở miền Trung. Về vị trí chiến lược, Cồn Cỏ nằm tại đúng điểm A11 trong hệ thống các điểm dùng để tính đường cơ sở lãnh hải Việt Nam, tức là một trong những mốc pháp lý quan trọng nhất để xác định vùng biển quốc gia. Với vị trí nằm giữa trục Bắc Nam và cách bờ đủ xa, Cồn Cỏ đóng vai trò như chốt giữ tiền tiêu trong kiểm soát biển miền Trung, đặc biệt vùng biển Quảng Trị và Thừa Thiên Huế. Lịch sử cư trú trên đảo có thể bắt nguồn từ thời Tiền Sử với những phát hiện khảo cổ học. Khoảng thế kỷ thứ 17, thế kỷ thứ 18, đảo trở thành điểm dừng chân của những thương thuyền Đại Việt trên các tuyến giao thương ven biển. Có truyền thuyết kể rằng dưới thời nhà Nguyễn, đây là nơi lưu đày một số phạm nhân. Bằng chứng là việc bộ đội trên đảo từng tìm thấy bộ hài cốt kèm xích sắt dưới đáy của một giếng cổ. 6 là đặc khu Lý Sơn.
Lý Sơn còn được nhiều người gọi bằng cái tên rất đẹp là quê hương của hải đội Hoàng Sa, là đặc khu trực thuộc tỉnh Quảng Ngãi, nằm giữa biển khơi, cách đất liền khoảng 15 hải lý. Hòn đảo này vốn có tên là Cù Lao Ré, nghĩa là đảo nhiều cây ré, và thực chất là phần còn lại của một ngọn núi lửa cổ với 5 miệng đã phun trào cách đây từ 25 cho đến 30 triệu năm. Chính những ngọn núi lửa khổng lồ ấy đã tạo nên lớp đất ba gian màu mỡ và các mạch nước ngầm, nguồn nước sinh hoạt quan trọng nhất của những cư dân Lý Sơn suốt nhiều thế hệ. Kinh tế chủ yếu dựa vào đánh bắt hải sản và đặc biệt là trồng tỏi, thứ nông sản đã làm nên thương hiệu của Lý Sơn. Trên lớp đất đỏ ba gian cát biển độc đáo này, Lý Sơn có tỏi hương vị đậm nồng, hàm lượng tinh dầu và hoạt chất cao hơn hẳn những vùng khác. 7. Đặc khu Hoàng Sa. Hoàng Sa là một đặc khu trực thuộc thành phố Đà Nẵng, được thành lập đầu tiên vào năm 1982 với tư cách huyện đảo và từ năm 2025 được nâng cấp thành đặc khu. Lãnh thổ đặc khu Hoàng Sa về mặt pháp lý gồm toàn bộ quần đảo Hoàng Sa. Quần đảo này nằm cách đất liền khoảng 315 km, gồm hàng loạt đảo san hô, bãi cát và đá ngầm. Hoàng Sa có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, nằm giữa Biển Đông, kiểm soát các tuyến hàng hải chiến lược, có vùng biển rộng lớn và tài nguyên phong phú. Đây là lý do khiến Hoàng Sa trở thành một trong những đặc khu quan trọng nhất của Việt Nam. 8. Đặc khu Trường Sa. Trường Sa là một trong những vùng biển đảo thiêng liêng nhất của Việt Nam. Đặc khu này trực thuộc tỉnh Khánh Hòa. Về quy mô, đặc khu Trường Sa tính theo đất nổi chỉ rộng khoảng 9 km vuông, nhưng vùng biển bao quanh, nơi các đảo và rạn san hô nằm rải rác, trải ra một khu vực rộng khoảng 200.000 km vuông, tức là bằng khoảng 2/3 diện tích của cả Việt Nam rồi. Đây là một trong những vùng biển có mật độ rạn san hô lớn nhất tại châu Á, nhưng đồng thời cũng là điểm nóng. Đặc khu Trường Sa có dân số là 153 người, gồm có quân nhân, gia đình của các quân nhân, cán bộ hành chính và một số hộ dân đánh bắt hải sản. Trên các đảo nổi như là Trường Sa Lớn, Song Tử Tây, Sinh Tồn, Sơn Ca luôn có cúc kỳ tung bay mỗi ngày, có tiếng trẻ con đến trường, có nhà văn hóa, chùa, miếu và cả những vườn rau xanh do bộ đội chăm sóc giữa biển trời mênh mông. Đặc khu Trường Sa ngày nay không chỉ là một đơn vị hành chính, đó là biểu tượng của tinh thần bám biển, là pháo đài giữa đại dương. Mỗi mái nhà, mỗi cột mốc, mỗi luống rau xanh trên đảo đều là minh chứng rằng chủ quyền không chỉ nằm trong lời nói mà hiện diện bằng con người thật, cuộc sống thật và bằng sự kiên trì bền bỉ suốt nhiều thế hệ. 9 là đặc khu Phú Quý. Phú Quý là một đặc khu của tỉnh Lâm Đồng, tỉnh Lâm Đồng mới sau sáp nhập. Đây là một quần đảo gồm 12 đảo lớn nhỏ với diện tích là hơn 18 km vuông và dân số là hơn 3 vạn người. Vị trí của Phú Quý mang ý nghĩa chiến lược vì nằm giữa biển nên trục giao thương từ đất liền ra Trường Sa thì đều có liên quan đến Phú Quý. Từ đảo này khoảng cách đến các vùng lân cận là rất xa, 540 km tới Trường Sa, hơn 300 km đến Côn Đảo, 200 cây số đến Vũng Tàu và cũng gần như vậy đến Cam Ranh. Với vị trí này thì đảo có giá trị về kinh tế biển và có vai trò trong quốc phòng và chủ quyền. Địa hình Phú Quý khá bằng phẳng, xen lẫn những ngọn đồi cao dưới khoảng 100 m. Toàn đảo được hình thành chủ yếu bằng một lớp đá ba san do núi lửa cổ phun trào, khiến đất đai màu mỡ và bề mặt địa chất có nhiều vách đá đẹp, đặc biệt là vùng núi cao cát với các khối đá dựng đứng rất đặc trưng. 10. Một đặc khu cực kỳ nổi tiếng, đặc khu Côn Đảo. Côn Đảo là đặc khu trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh, nằm ở giữa vùng biển Đông Nam Bộ, cách Vũng Tàu khoảng 97 hải lý. Quần đảo này gồm 16 hòn đảo lớn nhỏ với tổng diện tích hơn 75 km vuông, trong đó đảo Côn Sơn là lớn nhất, chiếm hơn 2/3 diện tích. Côn Đảo vốn nổi tiếng là nơi từng được thực dân Pháp và sau đó là chính quyền Sài Gòn dùng làm nơi để giam giữ những tù nhân chính trị suốt nhiều thập kỷ, khiến nơi đây mang dấu ấn vừa hoang sơ thiên nhiên, vừa đậm những câu chuyện lịch sử đau thương. Tên gọi Côn Đảo thay đổi nhiều lần qua các thời kỳ. Trước thế kỷ 20, người Việt gọi đảo lớn nhất là Côn Lôn, người Mã Lai gọi là Palau Kodua, tức là đảo Trái Bí, người châu Âu phiên âm thành Pablo Kodor trong các tài liệu Pháp và Anh. Sau này thì Việt Nam thống nhất, tên gọi chính thức là Côn Đảo được dùng cho đến ngày nay. Bên cạnh thiên nhiên, Côn Đảo là nơi lưu giữ nhiều di tích quan trọng, hệ thống nhà tù, hải đăng và một loạt những miếu thờ nữa, cũng như nghĩa trang và nhiều điểm tham quan gắn liền với lịch sử Việt Nam từ thời Nguyễn Ánh, thời Pháp cho đến thời hiện đại. Sự kết hợp giữa vẻ đẹp hoang sơ và chiều sâu lịch sử khiến Côn Đảo trở thành một địa danh độc đáo, vừa là di sản thiên nhiên văn hóa, vừa là chứng tích cho một giai đoạn dài đấu tranh của dân tộc. 11. Đặc khu Kiên Hải. Kiên Hải là một đặc khu thuộc tỉnh An Giang, nằm ngoài khơi vùng biển Tây Nam trong vịnh Thái Lan. Đặc khu bao gồm 3 cụm đảo lớn, đó là Hòn Tre, Hòn Sơn và Nam Du, nối tiếp nhau theo trục đất liền từ Rạch Giá hướng ra biển. Tổng diện tích của Kiên Hải là khoảng gần 25 km vuông, nhưng mà dân số lên đến hơn 23.000 người, nên tạo ra một mật độ rất cao, hơn 930 người trên mỗi km vuông. Trung tâm hành chính đặt tại Hòn Tre, hòn đảo rộng khoảng 4 km vuông,
nhưng lại là nơi đông dân và thuận lợi nhất cho quản lý. Lịch sử cư trú của Kiên Hải từ khá sớm, từ thế kỷ thứ 16, cư dân ở vùng Rạch Giá, Hà Tiên đã ra các đảo khai thác theo mùa. Tới khi nguồn nước ngọt được tìm thấy, họ bắt đầu định cư lâu dài. Giai thoại dân gian cũng kể rằng Nguyễn Ánh từng lánh nạn tại Nam Du và Hòn Sơn trong thời kỳ bị quân Tây Sơn truy đuổi, để lại nhiều địa danh như là Bãi Ngự, Giếng Vua hay là Củ Tròn. 12. Đặc khu Phú Quốc. Phú Quốc chúng ta vẫn gọi là đảo Ngọc, là đảo khu lớn nhất của tỉnh An Giang kể từ năm 2025. Diện tích hơn 575 km vuông, dân số hơn 150.000 người. Nằm trọn trong vịnh Thái Lan, hòn đảo này cách Rạch Giá khoảng 120 km, cách Hà Tiên khoảng 45 km, sở hữu vị trí chiến lược quan trọng về thương mại, hàng hải và du lịch. Nhìn từ bản đồ, Phú Quốc có hình dạng một con cá lớn đang vẫy đuôi, trải dài khoảng gần 50 km theo trục Bắc Nam. Về địa hình, Phú Quốc gồm 22 đảo lớn nhỏ, trong đó Phú Quốc là đảo lớn nhất của Việt Nam. Địa hình đảo nổi bật với 99 ngọn núi đồi và nhiều hệ thống suối, rừng nguyên sinh nằm trong vườn quốc gia Phú Quốc. Vùng cảng An Thới tách biệt hoàn toàn khỏi mũi phía nam đảo bởi một eo biển sâu tới hơn 60 m, hiếm gặp trong địa mạo ven biển Việt Nam. Trong thời kỳ hiện đại, Phú Quốc liên tục phát triển mạnh về du lịch, hạ tầng và đô thị. Đảo đã từng được nâng cấp thành thành phố Phú Quốc và đến năm 2025 thì trở thành đặc khu Phú Quốc khi cấp huyện trên cả nước bị bãi bỏ. Kinh tế Phú Quốc nổi tiếng với nhiều sản phẩm đặc trưng như là nước mắm Phú Quốc, hồ tiêu Phú Quốc, ngọc trai Phú Quốc, rượu sim Phú Quốc cùng nguồn hải sản dồi dào. Nước mắm Phú Quốc là một sản phẩm cực kỳ nổi bật. Về du lịch, Phú Quốc sở hữu hàng loạt bãi biển đẹp như là Bãi Sao, Bãi Khem, Bãi Dài, Bãi Trường, các khu bảo tồn như là vườn quốc gia hay các khu bảo tồn biển khác. Các tổ hợp giải trí cũng nằm rất nhiều trên Phú Quốc. Và cuối cùng, đặc khu thứ 13, đặc khu Thổ Châu. Thổ Châu chứ không phải là Thổ Chu. Thổ Châu là một đặc khu trực thuộc tỉnh An Giang, nằm xa bờ nhất trong toàn bộ hệ thống đảo ở vịnh Thái Lan của Việt Nam. Đặc khu bao gồm gần toàn bộ diện tích của đảo Thổ Châu với diện tích gần 14 km vuông và dân số khoảng gần 2.000 người. Dân cư tại đây không nhiều, chủ yếu là bộ đội, hải quân, biên phòng và gia đình, cùng bộ phận những người dân đến lập nghiệp. Cuộc sống dựa vào nghề đánh bắt ven bờ, trồng trọt và một vài hoạt động thủ công nhỏ lẻ. Về địa lý, Thổ Châu nằm ở vị trí sát đất liền và là điểm cuối cùng của phía Tây Nam Việt Nam, có giá trị quan trọng về quốc phòng, an ninh biển đảo và kiểm soát giao thương trên các tuyến hàng hải quốc tế đi qua vịnh Thái Lan. Quần đảo gồm nhiều đảo lớn nhỏ, trong đó đảo Thổ Chu hay còn gọi Thổ Châu là trung tâm cư trú lớn nhất. Bãi Ngự, nơi đặt trụ sở chính quyền, là bãi biển được cho từng được vua Gia Long dừng chân trong thời gian bôn tẩu trước khi lên ngôi. Ngày nay, đây vẫn là một trong những vùng đảo hoang sơ nhất của Việt Nam. Mặc dù dân cư thưa thớt, nó có vị trí chiến lược và tiềm năng phát triển du lịch sinh thái biển nếu được đầu tư hạ tầng hợp lý trong tương lai. Như vậy là chúng ta đã cùng lướt qua tổng cộng 13 đặc khu của Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.